cái loại phụ hình. Loại phụ hình đầu tiên phụ hình thức thì loại phụ hình thứ hai đôi khi chúng ta sẽ phải sử dụng làm thêm một phụ hình tạm nữa để hướng dẫn lại về cái thẩm mỹ, và cuối cùng là phụ hình cuối cùng. So, why we do an immediate prosthesis? The objective is to give back to the patient these functions: masticatory, phonetic, and aesthetic. Cái mục tiêu của chúng ta khi chúng ta cho bệnh nhân tái thức thì là sao? Chúng ta sẽ tái lập được khả năng ăn nhai, khả năng phát âm và cả thẩm mỹ của bệnh nhân. So, we must do a pre-surgical evaluation, as we seen before, with photos, preliminary impressions in alginate, and then what we saw: smile line, lip support, vertical arch. Thì chúng ta sẽ phải đánh giá trước phẫu thuật, chúng ta phải chụp ảnh bệnh nhân trong và ngoài mặt, và chúng ta phải chụp ảnh cả toàn bộ khuôn mặt bệnh nhân. Chúng ta sẽ phải lấy dấu trước bằng alginate, dấu nghiên cứu đấy, đánh giá đường cười, nâng đỡ môi và tận kích thước tầm bạt dưới. And there are two ways of doing this. Okay, I show you the first way. I call it immediate with pre-plan. Thì có hai cách để chúng ta làm cái này. Ở đây tôi gọi là cái cách chúng tôi cắm cái thức thì và với cái mẫu hàm mà chúng tôi lên kế hoạch từ trước. And this depends on the conditions you have. As you saw, I have lab in the clinic, so it's easier for me. But some years ago, I don't have lab in the clinic. So we must see how to manage this. There is a way that it's this way. It's before you do the surgery, you do a prosthesis, like a removable one. Thì có nhiều cách để làm cái này. Thì trước đây tôi sẽ phải làm theo cái cách này, bởi vì tôi không có cái lab ở trong cái phòng khám nha khoa. Bây giờ tôi đã phòng khám lab nha khoa. Thì bây giờ có một cách nữa, ngoài cách thì tôi sẽ làm cái hàm tháo lắp trước cho bệnh nhân, những cái hàm chẩn đoán để bệnh nhân đeo cái hàm này mà nó phải đưa lại những cái kích thước giọng hay nâng đỡ môi một cách chính xác. Let me see if you understand. Before surgery, you do impressions and you ask your lab to do a removable prosthesis for the patient. Okay? Thì đây quy trình đầu tiên chúng ta sẽ lấy dấu hoặc alginate và chúng ta sẽ yêu cầu xưởng làm cái hàm tháo lắp cho bệnh nhân như thế này. Then you ask the lab to open two windows in the prosthesis. Và yêu cầu xưởng sẽ mở hai cái cửa sổ ở hai phía bên như thế này. When you do the implants, when you place the implants, then you go with this prosthesis on the palate. It's stabilized by the palate. You put two cylinders on the anterior implants, and with acrylic, you put acrylic, and you capture the cylinders. You remove the prosthesis, and the cylinders come with the prosthesis. Yeah. Và sau đấy khi chúng ta cắm implant xong á, chỉ hai implant của lần trước này chúng ta sẽ kết nối với hai cái cylinder và chúng ta ướm cái hàm tháo lắp này vào miệng bệnh nhân và có hai cửa sổ này. Thì sau đấy chúng ta sẽ bơm cái nhựa vào xung quanh cái cylinder, chứ phải vào trong lòng nhé, vào xung quanh cylinder để cái cylinder dính chặt vào cái hàm. Sau đấy chúng ta sẽ vặn tít ra, chúng ta tháo được cái hàm tháo lắp này tựa trên hai cái implant. So I have this prosthesis with the two anterior cylinders, and then the lab put in the model and do the posterior cylinders. Well, we have four. The two anterior, I made it in the mouth. The two posterior, the lab do in the stone model. Okay? Please ask if they understand. Sau đấy thì cái bằng cách đấy thì thầy đã lấy được cái gì? Thầy lấy được cái dấu cắn, cái vị trí, cái tương quan tất cả mọi thứ mà không phải làm sát cắn. Sau đấy thầy sử dụng cái hàm đấy cho lên cái xưởng sẽ cho lên cái mẫu hàm mà chúng ta lấy dấu 4 implant đó, thì họ vặn vào và họ sẽ thiết kế ra một cái hàm tạm cho bệnh nhân và tựa trên 4 implant. Mọi người đã có hiểu hết cái bước mà thầy nói chưa? Có ai thắc mắc về bước này không? Cho hỏi tại sao không làm luôn cái 4 cái cylinder luôn mà mình làm hai cái? Chắc để tiết kiệm. Ok. Ok. Em đang hỏi. He asking why we don't open a four window and we because it's easier. It's easier vì thế để làm dễ hơn. You don't need. Nếu mà như thế này thì có cái cylinder. And in the model, it's more accurate. Cái bước vừa rồi chúng ta làm hai cửa sổ là thầy đã lấy dấu xong 4 vị trí của cái implant rồi.
và thầy đổ ra bộ hoa này rồi, và cả chúng ta có một cái hàm tháo lắp từ trước, chúng ta mở hai cửa sổ này vào và cái hàm tháo lắp đấy nó sẽ tựa với cái hàm đối diện đó, và chúng ta sẽ có kích thước dọc, và hai cái lỗ này thì chúng ta sẽ kết nối. Mấy anh chị mấy ông nghiệp của trường cái từ là bây giờ whip planning nó có hai cách dạng làm phục hình lập tức trong 21 giờ là mình không có phục hình, mình không có chuẩn bị phục hình trước, tạm trước, mình lấy dấu, mình lấy cốt cắn và cái mình có labo làm việc là mình phải có một cái quy định, một cái quy trình từ 9 giờ sáng phẫu thuật rồi 5 giờ sau và cái labo nằm tại chỗ làm việc mình hay là labo lớn cỡ người tại chỗ thì mình không có phục hình tạm gì hết. Một cái ca này là đã mình làm cái phục hình rồi, ví dụ như cái người bệnh nhân có một cái hàm tháo lắp toàn hàm phía trên rồi hay phía dưới rồi hay toàn hàm trên dưới rồi thì mình sử dụng, mình tận dụng cái đó và mình biến chuyển thành một cái hàm tháo lắp cố định trên 4 mét bên thì là cái giai đoạn này nè, đừng có làm nha, có hai cái cách gọi giải quyết cái gì. Cái bí quyết này là mình bệnh nhân đã có một cái hàm tháo lắp rồi, toàn hàm rồi bây giờ mình làm cách nào là mình biến chuyển một cách dễ dàng qua cái hàm tháo lắp trên cố định trên 4 mét mình đồng ý không? Anh chị đừng có làm cái đó nha. Cho em hỏi là ở trong trường hợp này thì là cái hàm này là hàm tháo lắp toàn bộ đúng không ạ? Thì khi mình phẫu thuật mình đã thay đổi lợi ở một khâu rồi, tức là cái nền lợi nó đã bị thay đổi rồi thì làm sao mình áp và mình biết được là cái vị trí Em có lấy dấu rồi, em lấy cái dấu trên 4 kia không ạ, ý là làm sao mà khi mà mình mở cửa sổ đấy, mình đặt cylinder để mình nhựa, mình đặt được đúng cái vị trí nó có thế thì tại vì cái cốt cắn á, mình đã khi mà bệnh nhân vô đó là mình cho họ cắm lên cái hàm tháo lắp rồi, mình chưa có phẫu thuật gì hết, họ cắm rồi, mình có cái vị trí rồi, ok, mình mới có những cái vị trí đó mình định vị hết rồi. Nhưng mà cái nền lợi ở dưới nó thay đổi. Ok, chắc chắn là không phải chính xác 100% được, không có 100% được, nhưng mình chỉnh lại sau đó. Và khi cái lực bây giờ khi mình làm nên nó đi họ ăn nha, mình phải ăn nha nhẹ nó, rồi mình mới chỉnh lại. Và mấy em thấy là nhiều khi mình họ thầy không an toàn á, thì cái lực tải lực nó phía sau thầy cũng mài nữa. Ok, so they ask you how is it possible to be exactly for by between the upper jaws and lower jaws. So I answered to them that of course there is some perhaps leak or it's not possible to be handled. This is not the ideal way. Okay, so, yeah. It's not ideal. It's the way Không phải là hoàn hảo, nhưng mà cái cách nó quản lý cho nó tạo điều kiện cho mình làm kim mình cho đôi điện được, mình đồng ý không? Mình phải biết kim nhiều, không phải hoàn hảo trước được từ từ. Okay. I show you this because you can think, how can I do this if I don't have a lab? Thầy chỉ cho một cách này để mọi người, trong trường mọi người không có cái labo ở trong phòng khám của mình. So we start with the removable, and this removable is transformed in a fixed one. Đầu tiên chúng ta bắt đầu với một cái hàm tháo lắp của bệnh nhân, sau đây chúng ta biến hàm tháo lắp này thành cái hàm thẳng cho bệnh nhân gắn chặt. That's the same thing we do when we have guided surgery. Because when we have guided surgery, we also had the prosthesis before, and we only have to attach the cylinders. Đây là một nhóm quy trình tương tự khi chúng ta sử dụng cái máy hướng dẫn phẫu thuật kỹ thuật số thì chúng ta cũng sẽ có cái hàm tháo, chúng ta sẽ phải làm một cái hàm tháo lắp và bộ trước mà cũng dụng 4 cái lỗ. Sau đây chúng ta sẽ sử dụng hàm tháo toàn bộ trước này để chuyển sang cái hàm tháo lắp cho bệnh nhân, hàm gắn chặt trên miệng bệnh nhân. nộp tiền luôn à? So the traditional way, it's this. It's doing from the beginning. Cái đây là cách làm thông thường dành cho những người mới bắt đầu làm. The bite restriction works. Cái làm thông thường này chúng ta sẽ làm thì với một cái sắt cắn tựa trên cái xe đưa. What I told before, you can tell the Ok, thì giống như tôi nói thì chúng ta phải đưa các một số thông tin vào trong cái sắt cắn này, cũng có cái ngân đỡ môi này, cái độ lộ của răng này, cái kích thước dọc từ mặt dưới, cái đường giữa mặt phẳng cắn và đường cospi. Sometimes there are clinicians that like to put a wire like this to give the blame. Yeah. Đôi khi một số nhà lâm sàng thì thích gắn một cái sợi dây sắt ở phía đằng trước để đánh dấu vị trí cái mặt phẳng. Then teeth mounting. Và sau đấy là lên răng.
and the acrylization. Và sau đấy là đổ nhựa You have vô như kiểu vô hút. the acrylic teeth are in position. Ừ. Okay? Here you have the cylinders. You put this on this and inject it. Ok. Thì ở đây chúng ta có hai cái. Một cái ở đây chúng ta bên mẫu hàm chúng ta có 4 cái vị trí blend. Một cái bên phải là chúng ta có cái silicone và bên trong có các vị trí của cái răng. Chúng ta sẽ úp nó vào, lúc cái mẫu silicone này vào và chúng ta bơm cái nhựa vào bên trong lòng của cái mẫu dấu silicone này. And you see, this is the channels where the acrylic enter. Bạn có thể thấy đây là chính là cái kênh mà để chúng tôi bơm cái nhựa vào. And then the lab only has to do the final work. Và xưởng chỉ cần làm nốt công việc còn lại thôi, Polishing and everything. đánh bóng và tất cả mọi thứ. And we have the before and after. Với hình ảnh trước và sau. Okay. We see a lot of cases with these bite registration walks. Now, what we do in the manual? How we do vertical dimension in the manual? Chúng ta đã xem được số ca lâm sàng mà chúng ta sử dụng cái sáp cắn hàm trên, vậy với hàm dưới chúng ta sẽ làm như thế nào? So, we use this. We can use pins, acrylic pins. Okay. We can use 2 or 1. It's okay. Tôi sẽ kết nối hai cái pin này, một bạn có thể dùng một hay hai cái pin này. These are acrylic pins made in the clinic. I have several with various aids. Okay. It is we connect to the implant. Connect to the button. Cái pin này thì chúng ta sẽ kết nối với bạn với cái implant bên dưới các anh chị nhé. I have vertical dimension and I can adapt this. Và tôi sẽ đo là Imagine, sorry, I'm doing a mandible forload. Okay, I have upper teeth. Okay, I have vertical dimension. I put this pin. I ask the patient to bite. So the pin you use what kind of it's holding up? No, you can do that with the cylinder, with the provisional cylinder. You use a provisional cylinder. You put acrylic around. You screw it. You put the screw inside. It's fixed. Then you screw directly on the button. Yeah, It's a trick. You fix the pulls through the It's a trick. you fix it. Ok. Thì cái pin này thì anh Tâm hỏi trước cái pin này như thế nào mà làm sao để bạn vào được? Thì thầy bảo là thầy sử dụng cái cylinder và có cái vít bên trong thì thầy sẽ đổ nhựa vào bên trong để cái nó dính chặt cái vít với cái cylinder. Và sau đây thì sẽ làm thêm cái phần nhựa xung quanh cái pin này và thầy chỉ đơn giản để vặn vào thôi, chứ thầy không phải cho thêm một con vặn vào để vặn cái cylinder vào cái implant nữa. Và cái đó phần nữa. You put the pins. You ask the patient to bite. Patient bite and you measure. If it's too much, you just cut. Và sau đấy thì chúng ta sẽ cắn hai cái pin này vào miệng bệnh nhân, cho bệnh nhân cắn lại và đo lại kích thước giọt. Nếu mà kích thước giọt nó quá cao thì chúng ta chỉ đơn giản chúng ta mài thấp đi thôi. If it's not enough, you can add. Nếu mà chỉ kích thước giọt hơi thấp thì chúng ta ép thêm cái phần nhựa lên trên. Then you do a silicone like this. Và sau đấy chúng ta sẽ trộn silicone với silicone như thế này. And you ask the patient to bite. Và chúng ta sẽ cho bệnh nhân cắn lại. You verify if it is the vertical dimension you want. Và sau khi chúng ta đạt được cái, chúng ta phải kiểm tra lại cái kích thước tầm And the lab, then you give the lab the pins you used. The technician puts the pins on the stone model. You give the bite, and there is articulation. Okay? Thì Please tell me if it is clear. thì chúng ta sẽ đưa hai pin này cho lab sẽ gắn hai cái pin này lên cái mẫu hàm thạch cao mà có vị trí 4 implant bên dưới rồi. Sau đấy lab sẽ sử dụng cái dấu silicone này úp trên cái mẫu hàm dưới dựa trên hai cái pin đó và sử dụng cái silicone, cái dấu cán silicone này để lên được cái giá khớp. Mọi người có hiểu đoạn này không ạ? Now, this is for an inferior. Imagine it's a bimaxillar. If it is a bimaxillar, it's the same. But instead of having teeth, you have the walks. Thì các bạn đây bước thì chúng tôi làm với mất một răng một hàm. Các bạn tưởng tượng xem nếu mà bệnh nhân mất hai hàm thì chúng ta sẽ làm ra thế nào để xác định được cái dấu cắn của bệnh nhân. Thì đơn giản là thay vì với cái răng thận như thế này thì ở phía trên chúng ta sẽ có một cái sáp cắn.
So the question is, how you do intermaxillary registration in a bimaxillary furlough? The answer is occlusal ring wax on upper and pins on inferior. Thì đây cái giải pháp của chúng ta để chúng ta lấy cái dấu cắn khi mà chúng ta làm phục hình tái lập chức năng cho cả hai hàm trên chúng ta sẽ sử dụng cái sáp cắn và hàm dưới thì chúng ta sẽ sử dụng cái cách này, đó là cái pin và cái sáp và cái dầu silicon. You see, you remove the silicone, you have the pins in position, Bạn tháo bỏ silicon ra và bạn có cái pin ở trong vị trí and và you chúng ta have tháo ra. the stone bottles articulated. Now the technician has the space to do the prosthesis. Rồi chúng ta tháo hai pin ra thì kỹ thuật viên đã có cái khoảng không để mà thiết kế ra phục hình. Selection of the cylinders Chọn cylinder and provision. và thiết kế ra cái hàm tại. Okay? Now, why to do a second provisional? Thế tại sao có một số trường chúng ta sẽ phải làm một cái hàm tạm thứ hai? I recommend a second provisional when you understand that the immediate it's not too good. Tôi khuyến cáo mọi người sẽ làm hàm tạm thứ hai khi mà cái hàm tạm đầu tiên chúng ta làm không có tốt. When there is a lot of alterations between the immediate and the definitive, it is difficult to communicate with the lab. Đấy là chúng ta sẽ gặp vấn đề này khi mà chúng ta có vấn đề về việc trao đổi hay giao tiếp với cả cái labo. So I think it's better to do a second very good one provisional. Và tôi thấy rằng thì khi chúng ta thiết kế hàm thứ hai này chúng ta phải thiết kế một hàm rất là tốt. And then for the definitive, you ask the lab to just copy that. Và khi chúng ta làm hàm tạm cuối cùng thì chúng ta chỉ yêu cầu lab là đơn giản là copy cái hàm tạm thứ hai này thôi. So if you are doing break, okay, now we do a break and then I explain the second provision. Và bây giờ mọi người sẽ có thời gian nghỉ giải lao, sau đấy thầy sẽ giải thích tiếp.